bờ tre đón khách. Bờ tre quanh hồ, suốt ngày đón khách. Một đàn cò bạch hạ cánh reo mừng, tre chợt tưng bừng, nở đầy hoa trắng. Đến chơi im lặng, có bác bồ nông, đứng nhìn mênh mông, im như tượng đá. Một chú bói cá đỗ xuống cành mềm, chú vụt bay lên, đậu vào chỗ cũ. Ghé chơi đông đủ, cả toán chim cu, ca hát gật gù, ô, tre rất mát.